Trong video trước, bạn đã học về kiểm tra gradient. Trong video này, tôi muốn chia sẻ với bạn một số mẹo thực tế hoặc một số lưu ý về cách thực sự thực hiện điều này cho mạng Neuron của bạn. Đầu tiên, không sử dụng kiểm tra gradient trong quá trình huấn luyện chỉ để gỡ lỗi. Vì vậy, ý tôi là tính toán d theta hoặc prox y cho tất cả các giá trị của y. Đây là một phép tính rất chậm. Vì vậy, để thực hiện gradient descent, bạn nên sử dụng backprop để tính d theta và chỉ sử dụng backprop để tính đạo hàm. Và chỉ khi bạn đang gỡ lỗi, bạn mới tính toán điều này để đảm bảo nó gần với d theta. Nhưng một khi bạn đã làm điều đó, thì bạn sẽ tắt kiểm tra gradient và không chạy nó trong mỗi lần lặp của gradient descent vì điều đó quá chậm. Thứ hai, nếu một thuật toán không vượt qua kiểm tra gradient, hãy xem xét các thành phần riêng lẻ để cố gắng xác định lỗi. Vì vậy, ý tôi là, nếu d theta xấp xỉ khác xa so với d theta, những gì tôi sẽ làm là xem xét các giá trị khác nhau của y để xem giá trị nào của d theta xấp xỉ thực sự rất khác so với giá trị của d theta. Ví dụ, nếu bạn thấy rằng các giá trị của theta hoặc d theta chúng rất khác biệt, tất cả đều tương ứng với dBl cho một số lớp hoặc cho một số lớp, nhưng các thành phần cho dW khá gần nhau, phải không? Hãy nhớ rằng các thành phần khác nhau của theta tương ứng với các thành phần khác nhau của B và W. Khi bạn thấy điều này trong trường hợp này, thì có thể bạn thấy rằng lỗi nằm ở cách bạn đang tính toán dB, đạo hàm liên quan đến tham số B. Và tương tự ngược lại, nếu bạn thấy rằng các giá trị chúng rất xa, các giá trị từ d theta rất xa so với d theta. Nếu bạn thấy rằng tất cả các thành phần đó đến từ dW hoặc từ dW trong một lớp nhất định, thì điều đó có thể giúp bạn xác định vị trí của lỗi. Điều này không phải lúc nào cũng cho phép bạn xác định lỗi ngay lập tức, nhưng đôi khi nó giúp bạn đưa ra một số phỏng đoán về cách liệu có thể theo dõi lỗi hay không. Tiếp theo, khi thực hiện kiểm tra gradient, hãy nhớ số hạng điều chuẩn của bạn nếu bạn đang sử dụng điều chuẩn. Vì vậy, nếu hàm chi phí của bạn là ghi của theta bằng 1/m tổng các mất mát của bạn, và sau đó cộng với số hạng điều chuẩn này, thì phải tổng của chuẩn Frobenius bình phương của L của WL, thì đây là định nghĩa của ghi. Và bạn nên có rằng d theta là gradient của ghi đối với theta, bao gồm cả số hạng điều chuẩn này. Vì vậy, chỉ cần nhớ bao gồm số hạng đó. Kiểm tra gradient không hoạt động với dropout, bởi vì trong mỗi lần lặp, dropout loại bỏ ngẫu nhiên các tập con khác nhau của các đơn vị ẩn. Không có hàm chi phí ghi dễ tính toán mà dropout đang thực hiện gradient descent trên đó. Hóa ra dropout có thể được xem như là tối ưu hóa một số hàm chi phí ghi, nhưng đó là hàm chi phí ghi được xác định bằng cách tính tổng trên tất cả các tập con lớn theo cấp số nhân của các nút mà chúng có thể loại bỏ trong bất kỳ lần lặp nào. Vì vậy, hàm chi phí ghi rất khó tính toán, và bạn chỉ lấy mẫu hàm chi phí mỗi khi bạn loại bỏ tập con ngẫu nhiên khác nhau của các nút khi bạn sử dụng dropout. Vì vậy, rất khó để sử dụng kiểm tra gradient để kiểm tra lại tính toán của bạn với dropout. Vì vậy, những gì tôi thường làm là thực hiện kiểm tra gradient mà không có dropout. Vì vậy, nếu bạn muốn, bạn có thể đặt key prop trong dropout bằng 1.0 và sau đó bật dropout và hy vọng rằng việc triển khai dropout của tôi là chính xác. Có một số điều khác bạn có thể làm, như cố định mẫu các nút bị loại bỏ và xác minh rằng kiểm tra gradient cho mẫu các đơn vị bị loại bỏ đó là chính xác. Nhưng trong thực tế, tôi không thường làm điều đó. Vì vậy, khuyến nghị của tôi là tắt dropout, sử dụng kiểm tra gradient để kiểm tra lại xem thuật toán của bạn có ít nhất là chính xác mà không có dropout hay không, và sau đó bật dropout. Cuối cùng, đây là một sự tinh tế. Không phải là không thể, hiếm khi xảy ra, nhưng không phải là không thể việc triển khai gradient descent của bạn là chính xác khi W và B gần bằng 0. Vì vậy khi khởi tạo ngẫu nhiên, nhưng khi bạn chạy gradient descent và W và B trở nên lớn hơn, có thể việc triển khai backprop của bạn chỉ chính xác khi W và B gần bằng 0, nhưng nó trở nên không chính xác hơn khi W và B trở nên lớn. Vì vậy, một điều bạn có thể làm, tôi không làm điều này thường xuyên, nhưng một điều bạn có thể làm là chạy kiểm tra gradient khi khởi tạo ngẫu nhiên, và sau đó huấn luyện mạng một thời gian để W và B có thời gian để đi xa khỏi 0 từ các giá trị khởi tạo ngẫu nhiên nhỏ của bạn, và sau đó chạy kiểm tra gradient lại sau khi bạn đã huấn luyện cho một số lần lặp. Vậy đó, nhưng đó là tất cả cho việc kiểm tra gradient, và xin chúc mừng bạn đã đến cuối tài liệu của tuần này. Trong tuần này, bạn đã học về cách thiết lập tập huấn luyện, tập phát triển và tập kiểm tra.
cách phân tích độ chệch và phương sai, và những việc cần làm nếu bạn có độ chệch cao so với phương sai cao so với có thể là độ chệch cao và phương sai cao. Bạn cũng đã thấy cách áp dụng các dạng điều chuẩn khác nhau như điều chuẩn L2 và Dropout trên mạng Neutron của bạn. Đã thấy một số mẹo để tăng tốc độ huấn luyện mạng Neutron